còn vô. Mua đi về. Mà biết rồi. Mà mẹ đi rồi. Mẹ đi rồi, mẹ không còn ở đây nữa, chỉ còn ba với Emily với Emily thôi. Your mom is not home. You need to go back with your grandma. Con không được khóc nữa nghe chưa? Phải đi gặp nội. Yeah, ba biết. Mà mẹ không còn nữa. Chỉ có ba. Mua đi về. Okay. Mua đi về. Okay.